Ta vào bài đầu tiên trong Python, làm quen với cái lệnh xuất. Lệnh xuất trong Python đó là lệnh print. Này, ví dụ ta muốn xuất chữ hello, ta để nó trong một cái cặp nhối đôi này. Đó, ta để trong một cặp nhối đôi. Bây giờ ta chạy nhớ F5. Ở đây ta dùng Tony nha bạn, hello. Còn nếu ta để đây dòng đại này thì nó báo lỗi ngay. Cái này ta gọi là ghi chú. Nó khi thực thi nó bỏ qua cái lệnh ghi chú này. Thì cái hello này nó gọi là một chuỗi, hiểu nè, chuỗi trong Python. Nó dùng cái cặp dấu này, đó, cặp ngoặc kép, cặp ngoặc gọi là cặp nháy kép đôi, hay nháy kép đơn. Đây, bây giờ ta thay cái nhấp đôi này bằng nháy đơn, chương trình vẫn chạy được, nó đều hiểu như nhau. Thực ra thì ta mới học thì cũng chưa cần phải phân biệt giữa nháy đôi và nháy đơn nó có khác nhau cái nào, chứ ta cứ chấp nhận nó vậy. Bây giờ ta thử tiếp là Python. Đó, và thấy mỗi lần tự nó xuống hàng, tự nó xuống hàng. Còn bây giờ ta muốn xuất thêm, đó là giả sử hello, rồi ta làm này Python, thì ta để ý giữa hai cái này tự nó thêm một cái khoảng trắng vô, thêm khoảng trắng. Rồi bây giờ ta khảo sát thêm một cái ví dụ nữa. Ví dụ đây, my name, dấu 2 chấm, thì ta muốn cái dấu 2 chấm này ở trên này, chứ bây giờ ta viết trừ khi bạn muốn cái này, nhưng mà thỉnh thoảng á ta phải viết cái này đây, ta phải viết cái dấu 2 chấm này. Thỉnh thoảng có những cái lệnh ta phải viết vậy. Nếu vậy thì nó lại hở ra, mà ta lại không muốn. Về quy tắc thì dấu 2 chấm nó phải đứng sát vô. Lúc này ta phải dùng cái lệnh là n bằng my name đứng sát vô. Đó, ta phải dùng cái dòng này. Cảm ơn bạn đã xem cái video này.